Mỹ Nhật xin chào quý vị đang đến với một ẩm thực cuộc sống. Thưa quý vị, khi nghĩ đến món chay thì người ta sẽ nghĩ đến một cái sự đơn điệu trong ẩm thực. Vì thế mà chương trình ngày hôm nay xin mời quý vị sẽ cùng thực hiện một món ăn chay mà chỉ cần nhắc đến cái tên thôi chúng ta cũng cảm thấy hấp dẫn rồi. Đó chính là món đậu hũ chiên ngũ vị hương. Và người sẽ giúp chúng ta thực hiện món này xin giới thiệu với quý vị đầu bếp Bảo Quốc. Chào các bạn xem đài. Như Mỹ Nhật vừa giới thiệu khi mình ăn chay thì cái protein vào người mình thì nó là protein của thực vật, nó sẽ tốt hơn là protein của động vật. Dạ, nhưng mà anh Quốc ơi, khi mà nghe cái món này Mỹ Nhật thấy nó là lạ và cứ lo nghĩ rằng là thường ngũ vị hương mình chỉ dùng để ướp các cái món ăn như là thịt, cá này nọ thôi. Nhưng mà hôm nay chiên thì nó có bị nặng mùi không anh? Thực ra cái ngũ vị hương này nếu mà chiên như em nói là đúng là nó sẽ bị nặng mùi nên chúng ta cho ít thôi. Và chúng ta sẽ tạo cái hương để kích thích cái vị giác khi ăn, và mình có cảm giác đây là một cái món ăn bình thường chứ mình không nghĩ đó đến là món chay nữa, để khi ăn chúng ta ngon miệng hơn. Dạ, thí dụ như là mình không muốn chiên tàu hũ mà mình chiên những cái món khác như là thịt gà, thịt bò hay là nấm hay những cái loại khác đều được không anh? Và cái hôm nay món này thì cái nguyên liệu chính của mình nó sẽ là tàu hũ nè, dạ, ngũ vị hương, một ít tiêu, hạt nêm và bột chiên giòn, như vậy thôi. Dạ, Mỹ Nhật chưa bao giờ dùng cái món này cho nên là cũng có một chút nghi ngờ không biết là khi mà thành phẩm thì nó sẽ như thế nào đây. Vậy thì giờ em phụ em một tay đi. Dạ rồi, để cho nhanh được ăn phải không anh? Rồi bây giờ em pha bột với giùm anh, cho hết lượng bột này vào. Tàu hũ là các bạn cắt cái miếng cỡ dày khoảng 1,5 cm để khi mình chiên rồi ở ngoài giòn nhưng mà bên trong tàu hũ nó vẫn còn cái miếng tàu hũ mềm mình ăn ngon. Và cái bột này em sẽ pha cho nó sệt đặc chứ đừng có pha bị loãng. Dạ, để mình nhúng vô cho nó bám vô trong đồ hũ đúng không anh? Đúng rồi. Và cái định lượng là mình cũng không có định lượng này, mình cứ pha cứ pha cho nước vô, pha từ từ. Và nên nhớ là nước là phải là nước lạnh nha. Dạ. Nếu mà nước nóng thì nó sẽ dễ bị óc trâu. Dạ. Rồi Mỹ Nhật lấy cho anh mượn một cái thìa cà phê. Ở nhà thì em có thường hay ăn chay không? Dạ có. Mà ăn chay vì lý do gì? Ăn chay lý do chính nhất là em thích ăn những cái loại rau, với lại nói chung là không thích ăn thịt mà chỉ thích ăn rau củ quả thôi. Và các bạn nhớ là khi mình trộn tất cả các loại bột hoặc là mình muốn đánh trứng hay này kia, chúng ta chỉ làm đúng một chiều thôi. Nếu chúng ta làm chiều từ phải qua trái thì mình cứ nguyên cái công đoạn mình làm mình đều để cho từ phải qua trái. Còn nếu chúng ta làm ngược lại thì chúng ta nguyên công đoạn có thể làm ngược lại. Chúng ta không nên đánh lộn xộn. Nếu mà lộn xộn thì nó sẽ bị làm sao anh? Lộn xộn thì nó dễ bị chảy nước ra lại. Vậy hả? Nó bị gọi là bị vữa. Dạ. Rồi bây giờ bột nó đã mịn rồi. Bây giờ Mỹ Nhật cho hết cái phần này vào mình áo. Nói là đơn giản nhưng mà nó cũng phải cần nhiều cái yếu tố đúng không anh? Đúng rồi. Mình chỉ cần là thật ra trong tắc. nấu ăn chúng ta nên làm cái gì nó cũng cứ nghĩ nó là phải là đơn giản. Nhưng mà khi làm chúng ta cứ từ từ mà làm. Và cái gì nó thật ra mình nghĩ nó khó nhưng mà khi làm rồi thì nó sẽ không khó, và tự nhiên nếu chúng ta mà nghĩ nó không đơn giản thì khi làm chúng ta cảm thấy là nó khó rồi, ta sẽ rất là khó làm. Tại vì như anh Quốc nói bột mà chỉ cần đánh hai chiều trái nhau thôi thì nó cũng không có đạt cái mục đích của chúng ta sử dụng, nó sẽ bị tan đi thì nó không có thấm vào trong cái thức ăn mình chiên được. Và các bạn lưu ý là khi mình thử dầu ta sẽ cho một ít bột vào. Nếu mà bột nó không xèo lên liền thì dầu chúng ta bị nguội rồi. Đó. Và chiên cái này chúng ta phải nên chiên dầu thật là nóng, thì khi mà chiên nóng thì dầu nó sẽ không bám vào ở trong bột với lại trong tàu hũ. Khi ăn chúng ta không bị ngấy dầu. Đúng là với những món chay thì mình chỉ nghĩ là rau củ quả thôi và cứ lặp đi lặp lại hoài thì người ta sẽ cảm giác nhàm chán. Nhưng mà với cái sự sáng tạo của các đầu bếp thì ngày càng có nhiều món chay đa dạng hơn, khiến cho chúng ta cảm thấy ăn như những món bình thường mà không hề thấy ngán một tí nào cả. Thật ra là cái tàu hũ này chúng ta sẽ làm được rất là nhiều món. Từ món chay, từ cái món tàu hũ này chúng ta có thể làm mắm nè, cũng từ tàu hũ thì được luôn. Em cũng mới lần đầu được nghe đó anh Quốc. Làm mắm bằng tàu hũ á, có giống như làm chao không anh? Nó cũng gần giống như là làm chao. Rồi dầu chúng ta đã nóng nè, để cho tàu hũ vào. Mình cho tàu hũ vào trong dầu khoảng bao nhiêu lâu thì cái tàu hũ nó sẽ chín anh, hay là mình nhìn nó? Mình nhìn cái bên ngoài theo cái cảm quan của mình bên ngoài nếu mà mình thấy cái vỏ nó hơi phồng vàng thì nó là chín nè. Thực ra cái này là do cái khẩu vị ăn của mọi người. Nếu muốn ăn giòn thì chúng ta sẽ chiên cho nó kỹ, và nếu muốn ăn mà nó vừa tới vừa mềm thôi thì chúng ta chiên vừa thôi. Thì tàu hũ này chúng ta có thể ăn sống được mà.
Dạ. Còn bột thì đã cho vào dầu, dầu là ít nhất là cái độ sôi cũng là 130 đến 140 độ. Dạ. Thì là mình chiên chừng khoảng 30 giây thôi là bột nó đã chín rồi. Dạ. Nhưng mà anh Võ Quốc ơi, thường những cái món mà chiên á thì các người nội trợ sẽ có bị một cái là Nhật cũng bị luôn, đó là chiên xong bỏ ra ngoài gió thì nó lại bị nguội, là nó không có giòn nữa. Thì trong cái lúc chiên mình có cái bí quyết gì giữ cái độ giòn của nó lâu hơn không anh? Thật ra khi mà chiên này, bất cứ một loại thực phẩm nào chúng ta phải nêm vào cho nó hơi mặn một tí. Vậy là trong cái này mình cũng có làm hơi mặn rồi đúng không anh? Đúng rồi, nãy anh có nêm một ít hạt nêm vào. Dạ. Rồi bây giờ cái đây là cái cách mà anh vừa mới chia sẻ, là mình sẽ chiên và mình có một ít cái bột á, như hột gạo á, bám ở ngoài. Chúng ta cho cái bột này vào. Nó nổi lên trên dầu xong rồi bám vào bên trong anh hả? Giống như mình tạo một cái lớp áo cho nó đúng không anh? Đúng rồi, mình tạo một cái lớp áo giòn ở bên ngoài. Dạ. Rồi bây giờ mình cho cái tàu hũ này lên trên cái lớp áo vừa rồi mình mới rưới lên đúng không anh? Đưa lên cái lớp này. Như vậy nãy giờ Mỹ Nhật tính là chưa đến 5 phút đâu anh nhỉ? Đúng rồi, chưa tới 5 phút thôi. Dạ. Chúng ta thấy gần chín rồi. Một cái món ăn rất là dễ làm với thời gian rất là ngắn và cũng vô cùng đơn giản thôi, thì chúng ta đã có thể thay đổi được khẩu vị cho mình, đặc biệt là với những người mà thích ăn chay. Rồi, món tàu hũ chiên ngũ vị hương đã thành công. Và bây giờ là qua phần trang trí đúng không anh? Đúng rồi, Nhật cho anh mượn một cái dĩa đi, một cái dĩa thế nào anh? Dĩa vuông, dĩa hộp xoài đều được hết. Dạ. Dưa leo là để trang trí hay là ăn kèm với món này vậy anh? Trang trí và mình ăn kèm luôn. Và các bạn lưu ý là cái dưa leo mình trong cái món này á, mình đừng có nên thái lát tròn mà mỏng. Tại khi thái lát tròn mỏng á, mình đem ra ngoài á thì nó sẽ bị gió vào. Nếu mình để lâu gió vào á, thì mình ăn nó bị hơi hôi gió và nó ỉu ỉu. Dạ. Còn mình thái lát dày như vậy nè, nó cũng ngang ngang với miếng tàu hũ của mình. Dạ. Khi mình ăn thì mình chấm miếng tàu hũ với chao hoặc nước tương, thì mình lấy cái dưa leo này mình chấm luôn, ăn nó giòn và rất là ngon. Dạ. Vừa mang tính thẩm mỹ mà nó vừa tạo độ giòn nữa không anh? Mà dưa leo thì trang trí rất là đẹp, nó có hai màu, cái ruột màu khác và cái vỏ là màu khác, đúng không? Đây, cho một vài Trang đầu bếp mà khéo tay thì hơi dư đúng không anh? Nhưng mà quả thật là em không nghĩ là cái kiểu này để xếp vô cho nó đẹp vậy đâu. Có màu đỏ của cà chua, màu xanh của dưa leo nữa, màu vàng của tàu hũ. Rồi, xong. Hấp dẫn quá. Trời nhìn rất là ngon. Thưa quý vị, lúc đầu mà khi nghe đến món tàu hũ chiên ngũ vị hương thì Mỹ Nhật không thể tưởng tượng được là nó sẽ đẹp như thế này đâu. Chỉ nghĩ là tàu hũ chiên vàng nó như bình thường thôi. Nhưng mà với bàn tay rất là nghệ thuật của anh Võ Quốc, chúng ta đã có được một dĩa tàu hũ chiên ngũ vị hương để dùng để ăn chay, rất là đẹp mắt và hấp dẫn như thế này. Nhìn thì rất là hấp dẫn rồi mà Mỹ Nhật không biết là cái mùi vị như thế nào. Bây giờ Mỹ Nhật phải thử mới được. Anh nghĩ là em phải nên thưởng thức món này đi. Dạ. Đây, em đã sẵn sàng để thưởng thức rồi. Anh sẽ tình nguyện cầm cho em thử. Anh đừng thấy em ăn ngon để anh run tay nha. Để xem. Tàu hũ chiên ngũ vị hương. Bây giờ không còn nghe mùi một ngũ vị hương ở trong này nữa. Đúng rồi, tại vì cái bột trong cái bột chiên giòn thì nó có cái bột mì. Chắc anh cầm em ăn hết dĩa này luôn được không? Rất là ngon. Thưa quý vị, Mỹ Nhật không nghĩ là với cái món tàu hũ chiên ngũ vị hương sau khi chiên xong nó lại có một cái mùi vị lạ như vậy. Mùi ngũ vị hương không còn mà cái mùi tàu hũ vẫn cũng không có còn luôn. Mà hai cái hương vị này nó hòa quyện cùng với nhau. Cảm giác giòn giòn, tan tan ở trong miệng rồi thơm thơm nữa. Mỹ Nhật rất là thích món này. Một chút sáng tạo trong ẩm thực cuộc sống mỗi ngày của chúng ta. Thưa quý vị, cũng có thể sáng tạo ra được những món ăn chay ngon như thế này. Xin cảm ơn anh Quốc. Vâng, Mỹ Nhật, và anh nghĩ là cái món này anh nên đem về thực hiện liền. Em sẽ thực hiện trong tối ngày hôm nay cho cả nhà mình cùng thưởng thức. Còn bây giờ xin mời quý vị cùng đến với một kỹ năng cuộc sống.